Juan, 30 tuổi. Juan là người Tây Ban Nha. Juan đến từ Barcelona. Juan là thầy giáo tiếng Tây Ban Nha. Hiện tại, Juan sống ở Hà Nội. Juan có thể nói tiếng Tây Ban Nha và tiếng Anh. Anh ấy đang học tiếng Việt. Mỗi ngày, anh ấy đều đến trung tâm học tiếng Việt. Juan rất thích tiếng Việt vì anh ấy muốn sống và làm việc ở Việt Nam. Anh ấy nghĩ tiếng Việt rất thú vị. Anh ấy đã học tiếng Việt 6 tháng rồi. Bây giờ anh ấy có thể nói một chút tiếng Việt. Anh ấy đọc và viết khá tốt. Juan có nhiều người bạn người Việt Nam. Nhiều người bạn thích nói chuyện với Juan vì họ muốn luyện tập tiếng Tây Ban Nha. Mỗi thứ Tư, họ đều đến sự kiện trao đổi ngôn ngữ. Ở đây, Juan đã gặp một cô gái Việt Nam. Cô ấy rất dễ thương. Họ quyết định cùng nhau trao đổi ngôn ngữ. Juan dạy cô ấy 2 tiếng một tuần tiếng Tây Ban Nha. Cô ấy dạy Juan 2 tiếng một tuần tiếng Việt. Họ thường đến quán cà phê để học. Thỉnh thoảng học xong, họ cùng đi ăn. Juan thích món ăn Mexico. Juan cũng thích món ăn Việt Nam. Sau 6 tháng, tiếng Việt của Juan đã tiến bộ rất nhiều.